you have chosen. Now we will begin Part A with the first conversation. Number 1. John and his brother seem to have a lot to talk about. Well, they haven't seen each other for quite a while. Oh, they haven't seen each other for a while. They haven't seen each other for a while. Họ chưa gặp nhau for a while. A while tức là a time, a long time. So, What does the man imply about John and his brother? oh, what does the man imply about John and his brother? That means they are going to see each other after a long separation. After a long time, they are not staying with each other. All right? Number 2. I'm tired of sitting at home. I'm tired of sitting at home. So, How about a movie? how about a movie? Câu này cô nói là how about a movie? Đi xem phim ha. Hiểu không? Thì câu này trả lời sao? Sure, why not? Sure, why not? Sao không? Đi liền. That's why we choose A for number 2. Câu A ha. Số 2 là câu A. What does the woman mean? Number 3. Is it better to take the bus to Chicago or to go by plane? Is it better to take the bus to Chicago or The bus is a lot cheaper. Is it better to take the bus to Chicago or to go by plane? to go by plane? Or to go by plane hay là đi bằng máy bay? Đi cái nào hay hơn? The bus is a lot cheaper. Bus is a lot cheaper. The bus is a lot cheaper. Xe buýt thì rẻ hơn nhiều. But it takes at least twice as long. It takes at least quite as long. But it takes at least twice as long. Twice là gấp đôi. It takes twice as long có nghĩa là nó mất thời gian gấp đôi. What does the woman mean? What does the woman mean? Vậy có nghĩa là ý của bạn là làm sao? Có phải là mình sẽ chọn là câu C không? Taking a plane costs more but saves time. Đi máy bay thì tốn nhiều tiền hơn nhưng mà saves time, tiết kiệm thời gian hơn. Number 4. The red one looks better on you than the striped one does. But the collar on the red one is too big and the sleeves are too long. Where does this conversation most probably take place? Where does this conversation most probably take place? Cái hội thoại này nó sẽ xảy ra ở đâu? Thì mình nghe mới nói gì mà red, chủ yếu là red đúng không? Cái màu đỏ đúng không? Với lại cái chữ là stripe có nghĩa là sọc quá. Giờ nghe lại coi. You than the striped one does. Number 4. The red one looks better on you than the striped one does. Red one looks better on you than the striped one does. Cái màu đỏ nhìn mặt nó đẹp hơn cái sọc. But the collar on the red one is too big. Color, cái màu ở trên cái áo màu đỏ thì sao đây? And the sleeves are too long. Too big and the sleeves are too long. Cái màu nó hơi sặc sỡ, nó hơi sáng và cái sleeve là cái tay áo á, hơi dài. Như vậy là có cái tay áo, sleeve là cái tay áo, như vậy có phải clothing store trong một cái cửa hàng quần áo. Câu 4 chọn câu D. Number 5. I heard Ted ended up in the emergency room this morning. Is everything okay? He's being kept. Ted end up in the emergency room. Tôi nghe là Ted anh này anh ở
Trong cái phòng emergency là phòng cấp cứu á, có chuyện gì không? Ổn chưa? Overnight for observation. Cái cô này cũng nói sao? Morning. Is everything okay? He's being kept overnight for observation. Being kept overnight for observation. He's being kept overnight for observation. Ảnh bị giữ lại đêm để theo dõi. Observation, theo dõi. Như vậy là C không? More time is needed to evaluate test condition. Cần thêm thời gian để đánh giá tình trạng của anh này. Vậy câu 5 là chọn câu C. Number 6. Let's practice that dance routine some more, Anne, and see if we can get it right this time. Again? We've already tried it 6 times. What does Anne mean? Again, we've already done it 6 times. We've already done it 6 times. Chúng ta đã làm cái chuyện đó 6 lần rồi. Mà again làm lại nữa hả? Về ý của cổ có phải là nãy giờ làm gì không biết mà nhiều quá. Làm nhiều quá làm gì không muốn làm nữa đúng không? Bây giờ trong 4 câu này phù hợp nhất có phải là câu A không? She doesn't want to practice anymore. Không muốn tập luyện nữa. Không muốn tập luyện nữa. Nghe cái chữ 6 nhưng mà thực ra là 6 times. Có nghĩa là 6 lần chứ không phải là 6 giờ. Như vậy cái mà liên quan tới 6 giờ là câu B, câu D là loại liền, sai liền. Còn câu C thì thôi. The dance routine needs more right turns, có nghĩa là nhảy thì cần phải quẹo phải nhiều hơn. Không có liên quan hoàn toàn. Number 7. That seafood restaurant we went to last night is the best in town. That restaurant that we went to last night is the best in town. Nhà hàng tối hôm qua vô là ngon nhất thị trấn rồi. Isn't it, though? What does the man think about the restaurant? Cái câu sau á, ông nói gì? Nghe kỹ lại cái câu sau, anh nói gì? Best in town. Isn't it, though? Isn't it though? Isn't it though? That seafood restaurant we went to last night is the best in town. Isn't it, though? That seafood restaurant we went to last night is the best in town. Isn't it, though? Đó, ông nói câu đó đó. Isn't, có nghĩa là còn phải nói nữa. Đúng không? Còn phải hỏi nữa. Chắc chắn là như vậy rồi. Vậy có đó lý do tại sao câu 7 là gì? It is an excellent restaurant. Nhà hàng rất là xuất sắc, tuyệt vời ha. Câu 7 chọn câu B. What does the man think about the restaurant? Number 8. Do you want to go to the party? You aren't going to the party. You aren't. You aren't. Nghe cho kỹ ha. You aren't là you are not. Bạn không đi go to the party hả? Well, it doesn't start until 8. It doesn't start until 8. Doesn't start until 8 là 8 giờ mới bắt đầu. And I have to get up early tomorrow. Early tomorrow. I have to get up early tomorrow. Sáng mai tôi phải dậy sớm. What does the man imply? Như vậy có phải là he doesn't want to go to the party because it starts late không? Không muốn đi tiệc bởi vì nó tới bắt đầu muộn. 8D ha. Number 9. Kate wants us to pick her up at the airport at 10:30. Nghe kỹ ha, tức là group wants us to pick up ở sân bay lúc mấy giờ? Number 9. Kate wants us to pick her up at the airport at 10:30. 10:30. Cái cô này cô muốn được group ở sân bay lúc 10:30, 10 giờ rưỡi. Oh, so she did make her connecting flight in Boston. Oh, so she did make her connecting flight in Boston. Vậy cô ấy đã sao?
Nghe lại ông này ông nói nè. The airport at 10:30. Oh, so she did make her connecting flight in Boston. So she did make her connecting flight. Did make her connecting flight nghĩa là cô ấy đã bay được cái chuyến gọi là cái chuyến gọi là connecting, tức là chuyến bay qua Giang á. The airport at 10:30. Oh, so she did make her connecting flight in Boston. Make her connecting flight in Boston. She did make her connecting flight in Boston. What had the man assumed about Kate? Như vậy ông này ông nghĩ gì về cái cô Kate này? Vậy có phải là câu chính mình sẽ chọn câu B. She might have missed her flight to Boston. Có lẽ đã missed her flight to Boston. Bỏ lỡ chuyến bay đến Boston. Nhưng mà như vậy thì nó sẽ bị, nó hơi kỳ kỳ, cái câu hỏi này nó hơi rất là kỳ kỳ. Ông nói là she did make her flight in Boston, nghĩa là she did make her connecting flight in Boston là đã bay cái chuyến hóa cảnh ở Boston. Đã bay được. Mà trong khi đề nó lại ghi cho mình là đề là ghi là như thế này. Rồi đáp án lại cho là câu B là có lẽ đã miss her flight là bỏ lỡ chuyến bay đến Boston. Không biết là có bị sai đề không? Có vẻ có hơi bị sai đề một chút hay sao? Các bạn cũng kệ câu này đi ha. Mình chuyển qua câu tiếp theo mình làm luôn. Number 10. I had to wait 50 minutes to see the doctor. I have to wait 50 minutes. I have to wait 50 minutes to see the doctor. Chờ 50 phút mới gặp bác sĩ được. I could have told you that would happen. Could have told you that would happen. I could have told you that would happen. Tôi có thể đã nói với bạn chuyện đó xảy ra rồi. Tức là cô này sao? Không có ngạc nhiên. Không có ngạc nhiên lắm đâu. What does the woman mean? What does the woman mean? Tức là ý là cô này có không ngạc nhiên về cái chuyện này hết á. Chuyện ông này chờ lâu là đúng rồi. Number 11. I have to turn my paper in late. In my paper late. Tôi phải nộp bài của tôi là muộn. I hope Professor Smith won't be too unhappy. I hope Professor Smith won't be too unhappy. Tôi hy vọng là cái ông giáo sư Smith đó là sẽ không có gọi là quá gọi là unhappy, không vui. Well, this is the first time Đây là lần đầu tiên. First time, this is the first time. Đây là lần đầu tiên mà cô sao đây? you've ever had to ask for an extension. You have ever asked for an extension. Lần đầu tiên mà cô hỏi xin gia hạn nộp bài. So I don't expect she'll be too hard on you. I don't expect she will be too hard on you. Tôi không nghĩ là cô ấy sẽ quá khó khăn đối với bạn đâu. Như vậy người ta hỏi mình gì? What does the man think Professor Smith will probably do? Cái ông nói vậy đó, anh nói là sẽ là lần đầu tiên cho nên là won't be too hard, sẽ không có quá khó khăn hà khắc gì lắm đâu. Vậy là có phải là chọn câu A không? 11 là câu A nè. Be understanding toward the woman. Number 12. Ray certainly has been late for class a lot this semester. Cái anh này has been late for class a lot this semester. Học kỳ này là trễ giờ học quá chừng luôn nữa nè. That's not like him. That's not like him. Cái câu quan trọng. That's not like him. Như vậy. What do we learn from this conversation? We learn from the conversation. Mình hiểu gì từ cái conversation này? Có phải là chọn câu C không?
is behaving differently, đang cư xử khác lạ so với bình thường, là chọn câu C. Number 13. My history term paper has to be typed. My history term paper has to be history term paper, tức là bài của môn lịch sử cuối kỳ á, phải được sao? Phải được đánh máy. Cái anh này mới nói là sao đây? Shouldn't you type your English paper too? Shouldn't you type your English paper too? Shouldn't you type your English paper too? Bạn chẳng phải là nên đánh luôn cái phần bài của tiếng Anh sao? What does the man suggest? Đừng ông nói gì, có phải là chọn câu C không? Nên đánh máy cả hai bài luôn. Bài Number 14. Do you mind if I use your phone? You mind if I use your phone? Phiền không? Tôi xài điện thoại bạn được không? John's calling his mother right now. John's calling his mother right now. John đang gọi cho mẹ. What can be inferred from the woman's response? Vậy mình suy ra gì từ cái lời của người phụ nữ, có phải là chọn câu D không? Anh kia anh đang gọi điện, như vậy là điện thoại không có thể nào mà đang gọi là sẵn có để gọi. Number 15. Did you hear Jane's presentation last night? Did you hear Jane's presentation last night? Nghe thuyết trình của cô Jane tối hôm qua chưa? How she can be so calm in front of such a large audience is beyond me. Câu đó mới là khó nghe. How she can be so How can she be so calm in front of such a large audience is beyond me. đó. Last night? How she can be so calm and Common. Did you hear Jane's presentation last night? how she can be so calm in front of such a large audience is In front of such a lot of audience. Trước mặt rất nhiều khán giả. beyond me. Rồi trước mặt tôi nữa. Như vậy là trước mặt rất nhiều người, rất đông người mà cô này không có gọi là run rẩy. B không? Jane didn't appear nervous at all during her presentation. Không có lo lắng. Ha. Nghe lại cái chỗ này nè. Number 15. Did you hear Jane's presentation last night? How she can be so calm in front of such a large audience is beyond me. How can she be so calm? Làm sao mà có thể là bình tĩnh nhiều đến mức như vậy trước một cái gọi là large audience, rất đông, rất nhiều khán giả. Vậy ý là khen cô này sao? Didn't appear nervous, không có vẻ gì là nervous, lo lắng at all trong cái buổi presentation, thuyết trình ha. Alright.